Mưa lớn gây ảnh hưởng mạnh tới hoạt động hàng không dân dụng. Đại diện Vietjet Air vừa xác nhận chuyến bay VJ322 của hãng từ Phú Quốc hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lúc 12 giờ 10 ngày hôm nay đã bị trượt khỏi đường băng do có mưa lớn tại đây. Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất ngay sau đó đã kích hoạt hệ thống khẩn cấp để hỗ trợ chuyến bay này. Đại diện Vietjet Air cho biết do ảnh hưởng của thời tiết mưa to gió lớn tại khu vực sân bay, tàu bay đã trượt ra ngoài mép đường băng, toàn bộ hành khách tổ bay đều an toàn. Ngay sau khi xảy ra sự cố, đường băng sân bay đã phải đóng cửa để khắc phục. Toàn bộ các chuyến bay không thể cất cánh, hạ cánh. Sân bay Tân Sơn Nhất đã phải đóng cửa trong khoảng 2 giờ để khắc phục sự cố này.